Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Thêm một món ăn sáng mềm ngon, nhanh gọn lẹ, chỉ cần bỏ ra khoảng 15 phút. Đặc biệt, bánh để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm, ngon như mới, không bị cứng. Bánh này rất là thích hợp cho những ngày bận rộn cuối năm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Cũng giống như mọi lần, trước khi làm bánh, mình sẽ rây vào tô 200g bột gạo và 40g bột năng. Để cho bánh mềm ngon thì mình thêm 2 muỗng canh dầu ăn. Đặc biệt lần này Hana có sử dụng thêm 1 muỗng cà phê nước chanh. Nước chanh giúp cho bánh được thơm ngon hơn, đặc biệt bánh vẫn mềm sau khi để tủ lạnh. Nước thì mình cho từ từ 500ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình sẽ cho vào khoảng 1/2 là 250ml nước. Cho từ từ, khuấy bột cho tới khi hỗn hợp bột sệt lại. Làm như vậy, phần bột và dầu hòa quyện với nhau. Dầu không nổi lên mặt nước thì phần bột bánh sẽ mềm ngon hơn. Sau khi khuấy đều bột và dầu xong mới tiếp tục cho hết phần nước còn lại. Khuấy đều và để qua một bên. Tiếp theo, cho vào son 550ml nước và 1/2 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên, đậy nắp lại nấu sôi. Muối mình nấu chung với nước thì phần bột bánh mình khi hấp không bị khô nứt. Khi nước sôi thì tắt bếp, khuấy đều tô bột lên, cho từ từ phần nước sôi này vào bột, vừa cho vừa khuấy, đừng đổ một lần, kẻo bột bị chín, bột không được mềm ngon. Khuấy bột xong rồi để qua một bên cho bột nở. Bây giờ mình mới đi làm phần nhân. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Tôm thì Hana sử dụng 100g sau khi lột vỏ, rửa thật sạch, rút vỏ chỉ đen. Mình sẽ đem đi áp chảo dầu khoảng 2 phút cho phần tôm này săn lại. Sau 2 phút, mình sẽ cho tôm vào cối và giã nhuyễn. Nếu tôm bự, có sớ to, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng dao cắt nhỏ thì phần bánh của mình sẽ nhìn đẹp hơn. Cho chảo dầu trở lại bếp đun nóng lên, thêm vào một ít đầu hành lá cắt nhỏ, phi cho tới khi hành thơm. Cho tôm trở lại chảo, thêm vào 1/4 muỗng cà phê bột nêm. Xào khoảng 2 phút, cho tôm này tơi ra thì mình tắt bếp. Để khoảng vài phút cho tôm nguội bớt, sau đó cho hết tôm này vào tô bột. Thêm khoảng 20g hành lá trộn đều lên. Trong lúc chuẩn bị phần nhân thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi trộn bột xong là mình có thể đi hấp bánh. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Quét một ít dầu ăn chống dính. Mỗi khuôn của Hana có kích thước khoảng 4cm, chiều dài 11cm. Với kích thước khuôn này, mình cho vào khoảng 1,5 muỗng canh bột là được. Trước khi múc bột, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều bột lên, đậy nắp lại và hấp ở lửa vừa khoảng 4 phút là bột bánh trong và chín.
Sau khi bánh trong và chín, mình sẽ lấy khuôn ra ngoài. Tiếp tục cho khuôn khác vào và làm như vậy cho tới hết. Bánh sau khi lấy ra để khoảng 1-2 phút là nguội bớt. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn mới lấy bánh ra. Phần bột bánh rất là mềm mịn, phần nhân tôm thịt thì rất là thơm ngon. Hana có chia sẻ công thức nước mắm phía dưới: 1 mắm, 1 đường, 2 nước và một ít ớt sắc lát. Chỉ cần làm theo những gì Hana chia sẻ là mình đã có một món ăn nhanh gọn lẹ, đơn giản nhưng rất là ngon cho gia đình của mình. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.